Ngươi là ai? Tỉnh rồi. Ta là ân nhân cứu mạng ngươi. Sao trông ngươi giống người chạy nạn vậy? Ta thấy ngươi ngất xỉu bên đường, nên cho ngươi uống chút thuốc, rồi đưa ngươi về đây. Ai cứu ta? Ta sẽ gả cho người đó. Nhưng mà ta nói cho ngươi biết, người ta muốn gả cho là gian thần trong truyền thuyết. Khả gia rất có tiếng tăm ở Nam Thị, sao có thể vong ân bội nghĩa, hủy hôn đột ngột chứ? Ta chính là đại tiểu thư Khả gia. Lời hứa đã nói ra sẽ không nuốt lời. Cầm lấy. Ta nói cho người hay, người nhà của ta chắc chắn sẽ coi thường ngươi. Tuy hôm nay chúng ta kết hôn, nhưng biết đâu ngày mai sẽ ly hôn. Ngươi muốn ly hôn với ta, điều ảnh hưởng là danh tiếng của Khả gia. Ngươi đã từng nghe nói đại tiểu thư Khả gia kiêu ngạo ngỗ ngược, oai phong lẫm liệt. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Ta nói cho người biết, người ta muốn lấy là Giang thần trong truyền thuyết. Giang thần còn con thì tính là cái gì? Ta tự mình có thể trở thành Giang thần, chỉ bằng ngươi, e là cả đời ngươi cũng không bằng được. Tốn kém quá. Ta biết các ngươi người trẻ tuổi thích kết hôn chớp nhoáng, nhưng mà nam nhân này hắn không xứng với Khả gia ta. Tên này ta đã tìm người dò hỏi rồi, hắn chính là tên tiểu tử nghèo kiết xác ở khu ổ chuột Nam Thị. Cái gì? Loại người này không xứng kết hôn với tỷ tỷ ta. Ngươi là thằng danh con nào đây? Tôi là chồng của Khả Tâm, cũng là tỷ phu của cậu. Ai thừa nhận ngươi là tỷ phu của ta? Cậu tự xem đi. Hôn nhân của tôi và tỷ tỷ cậu được pháp luật bảo vệ. Vậy ta cũng không thừa nhận ngươi là tỷ phu của ta. Đúng vậy, Khả Tâm nhà chúng ta xinh đẹp, người theo đuổi cô ấy nhiều vô kể, làm sao lại chọn chúng ngươi? Thiên Nhất, cậu và Khả gia chúng tôi quả thực rất không xứng đôi. Vậy sao? Nhà họ Khả chúng tôi cần là gia đình môn đăng hộ đối, chứ không phải loại sống ở khu ổ chuột. Chỉ cần anh chịu ly hôn, chúng tôi có thể trả cho anh một khoản tiền tương xứng. Nhà họ Khả chúng tôi gia đại nghiệp đại. Sau khi ly hôn, tôi đảm bảo anh sẽ được sống trong nhung lụa. Nhóc con, bây giờ anh vẫn chưa có việc làm phải không? Vậy thì sau khi tôi và Khả Tâm kết hôn, anh đến nhà tôi làm quản gia đi. 1 tháng trả cho anh 10 vạn, cũng đủ cho anh sống ở Nam Thị rồi. Thiên Nhất, hay là ly hôn đi, không ép họ theo chúng ta nữa. Thu Thiên Nhất, đừng làm loạn nữa. Con thấy chuyện chưa đủ lớn sao? Tôi đã nói rồi, ta sẽ cho Khả Tâm một mái ấm, nhưng các người cũng phải cho ta chút thời gian. Hôn nhân coi trọng môn đăng hộ đối, chỉ có những người như chúng ta danh gia vọng tộc mới xứng đôi vừa lứa. Thằng nhóc này, cút đi. Các người là muốn nhà phải không? Chắc chắn rồi. Khả Tâm nhà chúng tôi từ nhỏ được nuông chiều, ít nhất cũng phải căn hộ cao cấp trở lên. Được, chờ đấy. Đồ bần cùng mà còn sĩ diện hão. Lại gọi cho ai vậy? Thật không biết còn cố chấp cái gì nữa. Triệu Hiểu, Khả Tâm nhà chúng tôi có thể kết hôn với cậu, thật sự là vinh hạnh của hai nhà chúng ta. Phải, lần này Triệu Khả hai nhà chúng ta liên hôn, nhất định có thể giúp gia tộc nâng lên một tầm cao mới. Alo, Giám đốc Khả, dự án du lịch Nam Duệ mà công ty chúng ta nghiên cứu bị người ta hớt tay trên. Cái gì? Bị ai? Không nói, chỉ bảo xin lỗi chúng ta. Xin lỗi. Ba, chuyện lớn không hay rồi. Có thể có chuyện lớn gì? Có phải dự án du lịch mà chúng ta mới khai phá xong rồi không? Không phải bị người ta mua lại rồi? Không thể nào. Dự án này vẫn luôn là do gia tộc chúng ta độc lập đầu tư, sao có thể bị người ta mua lại được? Ba, không hay rồi, Lục gia rút vốn rồi. Cái gì? Lục thị tập đoàn rút vốn rồi. Ba. Thu Thiên Nhất, cậu rốt cuộc đã giở trò quỷ gì, dám động đến đồ của Khả gia chúng ta? Cậu đồ tiểu nhân, tôi muốn xem thử ai mới là tiểu nhân. Thiên Nhất, tôi đến muộn rồi. Đây là tình huống gì? Đây là tổng tài tập đoàn đã mua lại dự án của các người. Lục Côn, tổng tài Lục thị tập đoàn tài phiệt có thể sánh ngang với Khả gia ở Nam Thị. Thằng nhóc này không nói dối. Ba, Lục tổng đến rồi. Lục tổng nào? Khả tổng làm sao vậy? Sao lại ngất xỉu ở nhã cư? Chẳng lẽ là vì tôi mua lại dự án của các người mà tức đến hộc máu?
Là anh mua lại dự án của chúng tôi. Đương nhiên, tôi nhận lời ủy thác của Thu thiếu gia đến đây để giải quyết khó khăn này. Không ngờ lại thấy cảnh này. Lục tổng, ngài đại giá quang lâm, thật là làm rạng rỡ Hàn Xá. Ngài mua lại dự án này thật là một quyết định sáng suốt. Đó là điều hiển nhiên. Lục thị tập đoàn của tôi dù sao cũng là tập đoàn tài phiệt hàng đầu ở Nam thị. Cho dù ở Giang Đô cũng có một chỗ đứng. Một dự án nhỏ nhoi vẫn chưa đủ để kiêu ngạo. Đúng vậy, Lục thị của ngài danh tiếng vang xa, không biết tại hạ có thể được thơm lây chút nào không đây? Ngươi, ta vừa mới từ đại học Cách Lạp Nặc du học trở về, vẫn chưa có công việc chính thức. Không biết có thể đến công ty của ngài nhậm chức không? Triệu Hiểu đại thiếu gia của Triệu thị tập đoàn, thiên tư thông minh, học hành thành tài, là học bá của đại học kinh tế quản lý Cách Lạp Nặc, người thừa kế tương lai của Triệu thị tập đoàn. Ngài quá khen. Ta từ nhỏ đã ở công ty của gia phụ, thấm nhuần thương đạo, thông hiểu đạo lý kinh doanh. Không biết có thể gia nhập môn hạ của ngài không? Đừng, bái sư không dám nhận. Ta không xứng làm sư phụ của ngươi. Ngài không xứng thì còn ai xứng nữa? Thu thiếu gia bên cạnh ta đây, có điều ta thấy ngươi nợ hắn một lời xin lỗi. Sao? Chỉ hắn xuất thân từ khu ổ chuột. Không. Vậy còn không mau xin lỗi? Hay là coi thường Lục thị tập đoàn của ta? Thu thiếu gia, ngài đại nhân đại lượng, ngài tha thứ cho tôi. Nói cái gì vậy? To lên. Xin lỗi Thu thiếu gia. Thôi được rồi, hôm nay chuyện này bỏ qua. Thiên Nhất, cứ vậy bỏ qua. Bọn họ cũng không có gì sai. Cứ vậy đi. Thiên Nhất, nếu không thì ngài rủ lòng thương, làm ơn giúp chúng tôi cầu xin Lục tổng trả lại dự án cho chúng tôi đi. Đúng, đều là chúng tôi không biết điều. Tôi xin lỗi các ngài. Xin lỗi thì miễn đi. 3 ngày sau, ta sẽ cưới Khả Tâm về Thu phủ. Sính lễ lúc đó sẽ không thiếu ngươi một xu một hào. 3 ngày sau nếu không đến thì đừng trách ta thu mua luôn dự án khác của Khả gia. Khả Tâm, 2 ngày nay ngoan ngoãn thu dọn hành lý. Thu thiếu phụ của ta không phải muốn đến thì đến, muốn đi thì đi đâu. Mẹ con về rồi. Về rồi sao con trai? Mau vào đi. Ngồi đi con. Còn biết đường về. Yên là sao? Nhất định phải lúc này gây sự cãi nhau sao? Ai cãi nhau với ngươi? 10 năm nay ngươi đi đâu? Ngươi có về nhà lấy một lần không? Xin lỗi mẹ, mấy năm nay con không về, khiến mẹ khổ rồi. Khổ cái gì? Ngươi có biết mẹ những năm nay sống như thế nào không? Nhặt rác, bán ve chai, 10 năm nay chưa từng mua một bộ quần áo mới nào. Ngươi có quan tâm đến mẹ không? Bớt nói vài câu đi. Hiếm khi em về. Đừng làm không khí gia đình trở nên căng thẳng như vậy. Con mặc kệ. Chúng ta ở đây 10 năm rồi. 10 năm nay chúng ta đã chịu đựng bao nhiêu? Ngươi không biết sao? Ta biết. Thu thiếu gia, người đã đến rồi. Thu Thiên Nhất, gan người thật lớn, dám dùng xe bánh mì đến đón ta sao? Quả nhiên là đại tiểu thư Khả gia. Khí chất cao quý này đúng là không giấu được. Ta đường đường là đại tiểu thư Khả thị tập đoàn, trị giá ngàn vạn, sao có thể chịu được sự sỉ nhục này? Phải, phu nhân của tôi, tốt nhất là cô nên từ bỏ thân phận cao quý của cô đi. Dù sao thì toàn bộ tài sản của Khả gia đều đặt cược vào một người. Ngươi dám uy hiếp ta? Đây nào phải uy hiếp. Chúng ta bây giờ là vợ chồng hợp pháp. Của cô là của tôi chẳng phải cũng là của cô sao? Ngươi có thứ gì chứ? Cả cái Giang Đô rộng lớn này chính là quà của ta tặng cho ngươi. Ngươi chẳng lẽ không thích? Thứ lừa đảo mà có được ta không thèm. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ngươi bây giờ không có năng lực mà kén cá chọn canh với ta. Nếu ngươi dám làm ra chuyện gì trái ý ta, ta sẽ khiến cho Khả thị tập đoàn của các ngươi tan thành mây khói. Ta nói cho ngươi biết, từ đầu đến cuối ta chỉ yêu duy nhất một người, đó chính là Giang Thần. Ta cũng sẽ không gả cho kẻ sống bằng nghề lừa đảo như ngươi. Nhưng ta đã nói rồi, người ngươi là của ta, tim ngươi cũng là của ta. Nếu ngươi không tuân lệnh thì đừng trách ta không khách khí. Có bản lĩnh thì ngươi lấy mạng ta đi. Lấy mạng ngươi, ta sẽ không làm chuyện trái đạo đức. Khả gia các ngươi đối với ta còn có chút tác dụng, tạm thời sẽ không làm hại ngươi. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Chuyện này ngươi không cần quản, cứ ngoan ngoãn ở đây đi. Người đâu?
Đưa phu nhân đến phòng ta đã, chuẩn bị sẵn để nghỉ ngơi. Đường xa mệt mỏi, nên nghỉ ngơi rồi. Không cần, tôi tự đi được. Thu Thiên Nhất, ta nói cho người biết, sẽ có một ngày ta sẽ khiến người phải trả giá. Thu thiếu, ngày kia chính là yến tiệc của Giang Đô Thương hội, có cần chuẩn bị xe không? Giang Đô Thương hội, buổi tụ họp của các hào môn Giang Đô. Ta với tư cách là chồng của đại tiểu thư Khả thị tập đoàn, đương nhiên sẽ tham dự. Đã rõ, tôi sẽ đi sắp xếp ngay. Đúng rồi, nhắc nhở vị ở trên lầu kia, cô ta cùng tôi tham dự. Vâng. Ở nhà lâu quá mệt rồi phải không? Hôm nay dẫn em ra ngoài đi dạo. Anh dẫn tôi đến đây là ý gì? Dẫn em đi gặp một người, người có thể cứu Khả gia các em. Đừng nói đùa nữa. Đây chẳng phải là đại tiểu thư Khả thị tập đoàn Khả Tâm sao? Vị này chính là chồng của cô sao? Quả nhiên là một tên nghèo kiết xác. Cô là ai? Anh còn không biết tôi là ai sao? Tôi chính là thiên kim của Vương thị tập đoàn đấy. Đây là bạn trai tôi, Ngụy tổng Ngụy thị tập đoàn Ngụy Kiến Vũ. Chào anh Thu Thiên Nhất. Thì ra anh chính là Thu Thiên Nhất, kẻ gây rối ở đến tiệc sinh nhật Khả gia. Hôm nay gặp mặt, quả thật danh bất hư truyền. Thật là đồ nhà quê. Bảo vệ, loại người này không được phép vào. Ngài không có thư mời, cấm vào. Thôi được rồi Thu Thiên Nhất, chúng ta đi. Phiền anh gọi quản lý của anh ra đây, nói Thu Thiên Nhất đến rồi. Cảm ơn. Quản lý, ở đây có một tên họ Thu muốn gây rối. Thu Thiên Nhất, đừng có giả vờ nữa. Nói dối nhiều vậy, anh không thấy mệt sao? Đúng vậy, dám mạo danh hội trưởng để lừa đảo, thật là to gan lớn mật. Ngài chính là tiên sinh Thu phải không? Đây là câu lạc bộ áo căn, tôi đại diện câu lạc bộ áo căn, xin được chào đón ngài. Tỷ tỷ, sao tỷ lại ở đây? Thu Thiên Nhất đưa tôi ra ngoài đi dạo. Thu Thiên Nhất không làm gì tỷ chứ? Không, hắn ta đối xử với tôi rất tốt. Vậy thì tốt. Thu Thiên Nhất, sao ngươi lại đến đây? Nơi này không phải người thường có thể vào được. Tôi được hội trưởng thương hội Giang Đô mời đến. Đừng có giỡn mặt tôi. Hội trưởng thương hội sao có thể quen biết hạng người như ngươi, còn mời ngươi đến đây nữa? Thu Thiên Nhất, ngươi lừa gạt tỷ tỷ ta, lại còn lừa lấy dự án của Khả gia. Ngươi còn muốn đến đây lừa cái gì nữa? Có những kẻ đúng là bùn nhão không chát nổi tương. Ngươi thật sự coi mình là sói giả phố Wall sao? Mơ giữa ban ngày hả? Tôi cứ tưởng là danh môn vọng tộc nào, hóa ra là đồ giả mạo. Mấy vị hội trưởng danh môn đã dặn dò, người này được tiếp đãi theo tiêu chuẩn khách quý bát tinh. Ngươi chỉ là một quản lý câu lạc bộ, lắm mồm thế. Coi chừng ta khiến ngươi ở câu lạc bộ này không sống nổi. Khách quý bát tinh không thể bị đuổi. Mong Khả tiểu thư lượng thứ. Tôi nhớ, khách quý đều có thẻ hội viên để chứng minh thân phận. Không biết Thu Thiên Nhất, ngươi có thẻ hội viên không? Có chứ. Thẻ hội viên bát tinh trên thế giới có 3 cái. Một cái ở chỗ cha tôi, còn một cái ở chỗ Vương thúc thúc. Tấm cuối cùng này đến nay vẫn chưa có chủ. Ngươi lấy đâu ra tự tin như vậy? Trùng hợp thay, tấm cuối cùng lại đang ở chỗ ta. Hội trưởng thương hội Giang Đô đến rồi. Lục Côn, sao lại là ngươi? Ngươi không phải là tổng tài Lục thị sao? Sao lại là hội trưởng thương hội? Ta hiểu rồi. Lần trước náo loạn tiệc sinh nhật Khả gia, ngươi và Thu Thiên Nhất cấu kết với nhau hãm hại Khả gia chúng ta. Chẳng lẽ lần này ngươi cũng giống hắn, mạo danh thân phận? Hai anh em các ngươi thật sự là cùng một ruột. Gia thế Lục thị tập đoàn lớn như vậy, vậy mà lại cùng loại chuột cống này lăn lộn với nhau, thật là làm mất mặt Giang Đô. Đúng vậy Lục tổng, ngài trẻ tuổi tài cao, đã ngồi lên vị trí tổng tài, sao có thể tự hạ thấp thân phận, cùng loại người này cấu kết? Đúng vậy Lục tổng, ngài chắc là bị hắn mê hoặc rồi. Lục tổng, ngài mau tỉnh ngộ, đoạn tuyệt quan hệ với Thu Thiên Nhất đi. Ngụy gia chúng tôi sẽ cho ngài một cơ hội để ngài gia nhập thương hội của chúng tôi, cùng chúng tôi xây dựng Giang Đô, một công đôi việc. Cớ sao không làm? Ta không cần. Khẩu khí thật lớn. Thương hội Giang Đô là nơi biết bao thương nhân mơ ước đặt chân đến, vậy mà ngươi còn không thèm. Ta không cần gia nhập thương hội Giang Đô, bởi vì thương hội Giang Đô chính là do Lục thị tập đoàn của ta thành lập. Lục Côn, Thu Thiên Nhất nói nàng ngông cuồng cũng thôi đi. Sao ngươi cũng giống hắn vậy? Ngươi đừng để bị hắn lôi kéo. Đúng vậy Lục Côn, ngươi phong độ ngời ngời, chính nhân quân tử, sao có thể bị tiểu nhân này xúi giục thành ra bộ dạng này? Thương hội Giang Đô luôn kiên trì lý niệm không can thiệp lẫn nhau, hợp tác cùng có lợi, giờ đây lại bị Thu Thiên Nhất phá hỏng. Chư vị, ta nghĩ nên nhanh chóng khống chế Thu Thiên Nhất,
Giao cho thương hội xử lý, xem ai dám. Ta và thiếu gia Thu, huynh đệ tình thâm, hôm nay ai muốn động đến hắn, phải bước qua xác ta. Lục tổng, ngươi tại sao còn chấp mê bất ngộ? Chẳng lẽ thật sự phải đợi hội trưởng đến, ngươi mới chịu tỉnh ngộ sao? Lục Côn, nếu ngươi đã như vậy, vậy thì đừng trách chúng ta không khách khí. Người đâu? Bắt Lục thị tổng tài lại cho ta. Ai dám? Ta là tổng tài Lục thị tập đoàn, ai dám động ta? Sao không dám? Dọn sạch chướng ngại vật, trả lại sự thanh tịnh, đây là việc nghĩa. Sau khi việc thành, hai đại gia tộc sẽ phải nhìn ta bằng con mắt khác, thậm chí có khả năng trở thành danh môn thứ 5. Đến lúc đó còn liên quan gì đến Lục thị các người nữa? Lục thị tập đoàn ta gây dựng trăm năm, ở Giang Đô cho đến Kinh Thành, luôn cần cù làm việc, chưa từng chạy theo số đông. Hôm nay coi như để ta được thấy đức hạnh của các ngươi. Người đâu? Còn không mau bắt hắn lại cho ta. To gan. Phụ thân người đến rồi. Cái gì? Lục lão gia này chính là chủ tịch hội đồng quản trị của Lục thị tập đoàn. Nghe đồn rằng Lục thị tập đoàn đã sớm chuyển chức chủ tịch cho Lục Côn rồi. Sao lại mời được lão gia tử đến đây vậy? Lục lão gia sao lại đến đây? Nghe nói năm xưa Lục lão gia đơn thân đến Giang Đô khai hoang, từng bước đi đến ngày hôm nay. Xem ra buổi tụ họp hôm nay thú vị rồi đây. Phụ thân, con vốn không muốn mời người đích thân ra mặt để giải quyết tình huống khó khăn này, nhưng tình hình thực sự khó kiểm soát nên mới phải mời người ra tay giúp đỡ. Vừa rồi là ai nói muốn bắt con trai ta vậy? Lục lão gia, tôi không biết ngài đến đây, tôi cũng chỉ là nhất thời nổi hứng, đều là do đứa nhỏ kia xúi giục. Đúng vậy, lão gia, đều là do thằng nhóc này quậy phá yến tiệc, cho nên chúng tôi mới hiểu lầm. Lục tổng, mong ngài đại nhân đại lượng, tha thứ cho chúng tôi. Lục chủ tịch, đều là do tên lừa đảo này xúi giục con trai ngài, hắn còn lợi dụng con trai ngài lừa gạt Khả gia. Lục chủ tịch, hôm nay vốn là yến tiệc của thương hội, thế nhưng lại có một tên vô danh tiểu tốt gây rối trật tự, kính xin Lục chủ tịch làm chủ, xử lý Thu Thiên Nhất. Xin Lục chủ tịch xử lý Thu Thiên Nhất. Người cầm miệng cho ta. Ta Lục Bằng Phi tuy đã già, nhưng trong lòng sáng như gương, ai đúng ai sai tôi rõ lắm. Lục thúc vẫn như năm nào, bá khí không giảm chút nào. Thiên Nhất sao? Lâu rồi không gặp, không ngờ gặp lại trong trường hợp này. Cái gì? Chuyện gì vậy? Cậu ta tên là Thu Thiên Nhất, là nghĩa tử của Lục mỗ ta. Cái gì? Nghĩa tử? Không thể nào, nhất định là hắn mạo danh lừa gạt ngài. Lời phụ thân tôi nói lẽ nào là giả? Đường đường Lục gia chẳng lẽ lại lừa các ngươi? Cho dù là thật thì Lục Côn là trợ lý hội trưởng thương hội, còn chưa biết thật giả thế nào. Đúng vậy, nhà họ Lục bọn họ giả mạo lãnh đạo thương hội. Chuyện này không giả chứ? Lục Côn nói không sai, Giang Đô thương hội chính là do Lục thị tập đoàn một tay sáng lập. Ta không tin, trừ phi ngươi có thể lấy ra biểu tượng của Giang Đô thương hội, vô cực thiên kim. Phải đó, vô cực thiên kim này sắc đẹp như ngọc, dưới ánh đêm có thể phát ra kim quang. Năm đó kinh thành đại loạn, hội trưởng chạy đến Giang Đô thành lập Giang Đô thương hội và dùng vô cực thiên kim này làm biểu tượng của thương hội. Bao nhiêu năm nay, vô cực thiên kim này bạt vô âm tín, từ khi ta gia nhập thương hội cũng chưa từng thấy. Lục Côn, ngươi nói ngươi là trợ lý của hội trưởng Giang Đô thương hội, vậy ngươi hẳn phải biết vô cực thiên kim ở đâu rồi. Không bằng ngươi lấy ra cho chúng ta xem thử, để chứng minh lời ngươi nói do chính ta sắc phong. Còn cần chứng minh sao? Lục tổng, ngài thật sự là hội trưởng sao? Nhìn thế này, từ khi chúng ta gia nhập thương hội chưa từng thấy kim dung của hội trưởng, chỉ nghe danh chưa thấy người. Nghe hắn nói vậy, thật sự giống hội trưởng. Nghe nói Lục tổng ẩn lui nhiều năm, cũng giống như hội trưởng ẩn danh dấu tích. Xem ra thật sự là hội trưởng. Được rồi, các ngươi đã không tin, vậy thì để các ngươi được thấy. Lấy thiên kim ra. Vô cực thiên kim, sắc đẹp như ngọc, thân phát kim quang. Bái kiến hội trưởng. Có mắt như mù, không nhận ra bảo vật, xin hội trưởng thứ tội. Lục mỗ ta hôm nay xuất hiện vốn chỉ muốn xem thử
Giang đô thương hội của ta phát triển như thế nào. Không ngờ lại chứng kiến hôm nay lại xảy ra chuyện này. Lục hội trưởng, tôi đã biết lỗi rồi, mong ngài thứ lỗi. Không chỉ riêng ngươi phải xin lỗi. Đúng, Kiến Vũ, mau lại đây, tạ tội với hội trưởng. Tiểu nhân có mắt như mù, mạo phạm Lục hội trưởng, kính xin Lục hội trưởng thứ tội. Con không được dạy, là lỗi của cha. Người đâu? Thanh toán. Ngụy Thị tập đoàn, toàn bộ tài sản đều sáp nhập vào Lục Thị tập đoàn. Lục hội trưởng, chuyện này không được. Đây là muốn đoạn tuyệt huyết mạch của tôi, chính là muốn đoạn tuyệt huyết mạch của ngươi. Hai đại bang phái các ngươi chẳng làm nên trò trống gì, nên Giang đô mới trở nên như thế này. Từ lâu đã nghe nói hai đại bang phái tự lập môn hộ, độc quyền kinh tế, khiến cho các gia tộc khác sống không bằng ngỏm, vi phạm quy tắc mà Giang đô thương hội ta đã lập ra. Cho nên hôm nay ta đến đây chính là để quét sạch yêu nghiệt. Chúng lại dám sỉ nhục ta bằng lời nói và hành động. Tốt lắm, các ngươi thật to gan. Người đâu? Tịch thu toàn bộ tài sản của hai đại bang phái, xung công quỹ thương hội, trục xuất khỏi Giang đô. Hội trưởng, tuyệt đối không được. Nếu ngài động đến hai đại gia tộc chúng tôi, kinh tế Giang đô nhất định sẽ bị rối loạn. Hội trưởng, hai đại bang phái chúng tôi kiên trì đến nay, mục đích chính là vì sự vận hành bình thường của thương hội. Ngài muốn tịch thu tài sản của các gia tộc danh giá, chẳng phải là muốn để chúng tôi vào chỗ ngỏm sao? Ta đã nói, Giang đô thương hội chúng ta không cần những nhân tài như thế này. Cũng được, nếu các ngươi có thể cầu xin nghĩa tử của ta tha thứ, ta có thể cho các ngươi một con đường sống. Nếu đã vậy, không còn cách nào khác, chỉ có thể như vậy. Cha, Ngụy Thị tập đoàn không thể phá sản. Không có cha con biết phải làm sao. Câm miệng đồ nghịch tử. Nếu không phải ngươi ở đây làm loạn, Ngụy gia chúng ta có rơi vào tình cảnh này không? Cha, tất cả đều là do tên tiểu nhân Thu Thiên Nhất kia mê hoặc cha. Còn cứng miệng sao? Hội trưởng, tôi nguyện xóa tên Ngụy Kiến Vũ khỏi gia phả. Từ nay coi như không còn người này nữa. Cha, con là con trai của cha. Cha, cút ngay cho ta. Cút. Ngụy tổng thật là diễn một màn đại nghĩa diệt thân. Hội trưởng, thuộc hạ nguyện tự xóa tên khỏi gia phả, từ nay rời khỏi Giang đô. Kính xin hội trưởng có thể tha mạng cho con gái tôi. Cha đang nói gì vậy? Đủ rồi, bao nhiêu năm qua ngươi cũng sống sung sướng lắm rồi, đừng nói nữa. Không, tôi rất tự biết lượng sức mình đấy. Chúng tôi có lỗi với sự dìu dắt của hội trưởng, xin ban cho tôi được rời hội. Mong hội trưởng chừa cho con đường sống. Được, coi như các ngươi biết sai sửa lỗi, ta cũng cho các ngươi một con đường sống. Cho các ngươi 3 ngày kiểm kê rõ ràng tài sản, toàn bộ giao cho Thu Thiên Nhất. Lục thúc, việc này không ổn lắm. Có gì không ổn? Năm đó ngươi cứu ta một mạng, cha làm vậy cũng coi như báo đáp ngươi. Thiên Nhất, chúng ta đã lâu không gặp, lần này coi như là quà gặp mặt ta tặng ngươi. Nếu đã như vậy, vậy ta xin cảm tạ Lục thúc. Sao Thu Thiên Nhất lại là nghĩa tử của Lục hội trưởng? Tuy giấy trắng mực đen rõ ràng, nhưng biểu hiện của Lục hội trưởng cũng không giống như bị mê hoặc. Thu Thiên Nhất, người rốt cuộc còn bí mật gì? Thiên Nhất, hiếm khi hôm nay ta ra ngoài, kết quả lại gặp được ngươi. Hai cha con chúng ta thật có duyên phận. Vừa đúng, mấy ngày nữa là thọ 60 của ta, ngươi nhất định phải đến. Thu Thiên Nhất, tại sao ngươi không nói thật với ta? Ngươi rốt cuộc có phải là nghĩa tử của Lục Thị tập đoàn không? Vừa rồi ở hội trường chẳng phải đã rõ ràng rồi sao? Không, ngươi nhất định đang lừa ta. Ngươi không thể thành thật một chút sao? Tùy ngươi tin hay không, ta không muốn nói với ngươi những thứ này nữa. Đúng rồi, quyền chuyển nhượng Khả Thị tập đoàn, ngươi suy nghĩ thế nào rồi? Ta đã nói hôm nay ngươi sao lại đột nhiên đưa ta ra ngoài? Thì ra là vì chuyện này, chuyện quyền chuyển nhượng cổ phần. Không do ngươi cân nhắc, ta sẽ không ký. Muốn ký cũng phải để người nhà đồng ý. Bạch Thanh, theo ta được biết, đại tiểu thư Khả Thị tập đoàn nắm giữ 30% cổ phần của công ty, là cổ đông lớn thứ hai của Khả Thị tập đoàn. Hai chúng ta đã kết hôn rồi, còn phân biệt gì nữa? Kết hôn thì sao? Ta nói lại với ngươi lần nữa, Thu Thiên Nhất, ta yêu Giang Thần, không phải tên lừa đảo mưu mô như ngươi. Ngươi cũng biết, hiện tại ta là nghĩa tử của Lục Thị chủ tịch, tương lai sẽ vào hội đồng quản trị Lục Thị. Đừng mơ tưởng, cho dù Lục chủ tịch truyền vị, cũng phải truyền cho Lục Côn, con trai ruột của ông ấy. Thế nào cũng không đến lượt ngươi. Ta khuyên ngươi bây giờ tốt nhất là ký hợp đồng đi, nếu không ta sẽ thâu tóm tất cả những gì còn lại của Khả Thị. Khả tiểu thư, mời ký. Thu tổng đã ký rồi. Vậy là đúng rồi. Phu nhân của ta, Thu Thiên Nhất, sớm muộn gì ngươi cũng
sẽ gặp báo ứng. Bạch Thanh, đỡ phu nhân về phủ. 2 ngày này đừng có chạy lung tung. Ngươi dám giam lỏng ta, mời. Khả Tâm, đừng trách ta. Vì kế hoạch sau này của ta, chỉ có thể để ngươi chịu thiệt thòi 2 ngày. Đứng lại. Ngươi là ai? Ta là ai sao? Ta là Thu ca ca của muội chứ ai. Ta là ai sao? Cái gì? Thu ca ca. Huynh là Thu ca ca. Huynh cuối cùng cũng trở về rồi. Huynh có biết muội đợi huynh bao lâu rồi không? Huynh đừng nói là quên cả tên muội rồi nhé. Sao ta dám quên chứ? Muội chính là bảo bối của Lục thúc thúc mà. Hồi nhỏ nghịch ngợm, còn đốt cả quần áo của ca ca. Muội huyên đó mà. Thu ca ca, không ngờ bao nhiêu năm rồi mà huynh vẫn còn nhớ muội. Sao vậy? Hôm nay đến nhà chúng tôi là tới cầu hôn tôi sao? Tiểu thư, người trước mặt cô không còn là Thu ca ca của ngày xưa nữa rồi. Anh ấy bây giờ là chủ tịch tập đoàn Thu thị, chồng của Khả tiểu thư. Cái gì? Huynh kết hôn rồi? Đúng vậy. Vợ anh hôm nay hơi mệt nên anh không đưa cô ấy đến. Sao khóc rồi? Đừng khóc nữa, để ca ca muội biết lại tìm ta gây chuyện bây giờ. Thu ca ca, huynh gạt muội. Huynh đã nói là sẽ để muội đợi huynh, đợi huynh trở về thì sẽ cưới muội mà. Huynh lại đi lấy vợ rồi. Thôi nào, đừng khóc nữa. Tiểu tổ tông, ngoan nào. Thu ca ca lát nữa mua kem cho muội ăn nhé được không? Huynh vẫn xem muội là còn nít sao? Bây giờ muội khóc như vậy, chẳng phải trẻ con thì là gì? Huynh đợi đấy. Muội sẽ đi tìm ca ca để huynh ấy đòi lại công bằng cho muội. Ai dám bắt nạt tiểu Minh Châu của ta vậy? Anh, chính là hắn bắt nạt muội, làm muội tức giận. Hắn làm muội giận như thế nào? Hắn nói là khi muội lớn lên sẽ cưới muội làm vợ. Vậy mà bây giờ lại có vợ rồi. Thôi nào, Thu ca ca của muội cũng không phải cố ý đâu. Đừng làm ầm lên nữa, chuẩn bị ăn cơm thôi. Quản gia, đưa cô ấy vào trong. Vâng, tiểu thư. Cô ấy vẫn như hồi nhỏ, không hề thay đổi. Phải, cô ấy vẫn luôn đợi cậu trở về. Cha cũng không muốn để con bé tiếp xúc sự nghiệp gia tộc. Những năm qua đã sắp xếp cho cô ta bao nhiêu đối tượng xem mắt, đều bị cô ta dọa cho chạy mất dép. Dọa chạy kiểu gì? Giả thân giả quỷ, bôi bùn đất lên mặt, đóng giả Thúy Hoa. Ghê hơn nữa là có lần cô ta nhốt người ta trong trung tâm thương mại suốt 1 ngày 1 đêm. Đáng sợ thật. Chẳng ra dáng tiểu thư khuê các gì cả. Sau này làm sao mà lấy chồng? Có thể cô ta thật sự đã nhận định anh rồi. Đừng có đùa, tôi với cô ta không thể nào. Thu Thiên Nhất, cậu làm cái trò con bò gì ở đây vậy? Tôi nói cho cậu biết, tôi sẽ không gả em gái tôi cho loại đàn ông như cậu đâu. Loại đàn ông như tôi? Ý cậu là sao? Loại đàn ông như tôi? Đi. Ba Thiên Nhất đến rồi. Thiên Nhất đến rồi. Chú Lục, Thiên Nhất này lại ngồi cạnh ta. Chuyện này không ổn lắm. Có gì mà không ổn chứ? Bảo ngồi thì ngồi xuống đi. Qua đây. Thiên Nhất, con cứ ngồi đó đi. Lão gia đã đặc biệt giữ chỗ cho con rồi, chỉ đợi con đến thôi. Chẳng phải sao? Ba ngay cả con dâu của mình cũng không quan tâm, chỉ quan tâm đến người ngoài. Thằng nhóc này có ma lực gì vậy? Sao lại được ba tôi yêu thích thế nhỉ? Lục Hâm, bớt nói vài câu không được sao? Đúng đấy. Sao anh vừa đến đã xỉa xói người ta thế? Người không biết, còn tưởng anh là đội sửa chữa đấy. Thích cãi nhau thế. Thôi nào, hai đứa bớt nói lại đi. Thiên Nhất, lại đây ngồi. Hôm nay là đại thọ 60 tuổi của ta. Ai cũng không được nói những chuyện không vui. Đúng rồi ba, ba có chuẩn bị cho con món sườn heo chiên mà con thích nhất không? Đồ quỷ danh ma, con là bảo bối của ba mà. Quên ai chứ không thể quên con được. Phải đấy, lão gia luôn thiên vị con, chỉ hận không thể đem hết của ngon vật lạ ở Giang Đô cho con. Con còn chưa thấy đủ hay sao? Con nào có. Ba cái gì cũng tốt, chỉ là bắt con đi xem mắt là không tốt. Con không muốn gặp mấy tên đàn ông thối tha đó đâu. Đàn ông thối tha, tuy mấy tên đó đều có tiền có quyền, nhưng họ đâu có yêu ta. Họ chỉ nhìn vào
Lục thị tập đoàn của chúng ta để kiếm chút lợi ích thôi. Ta không muốn trở thành loại phụ nữ như vậy. Trong lòng ta chỉ có ai hả? Thiên Nhất. Ta nghe nói bây giờ ngươi là chủ tịch. Đúng vậy. Vẫn là nhờ Lục thúc thúc bồi dưỡng. Của cải 4 đại gia tộc đều cung phụng ta sử dụng. Thiên Nhất, lâu rồi không gặp, tặng ngươi chút quà gặp mặt. Chút lòng thành. Cái gì? Cha không thể nào đem tài sản đều tặng cho hắn ta chứ. Đều cho một người ngoài. Người ngoài nào chứ? Hắn là ân nhân cứu mạng của ca ngươi. Các ngươi nên gọi hắn một tiếng anh nuôi. Đúng vậy. Hơn nữa, Thu ca ca và đại ca là bằng hữu. Hơn nữa, khi đại ca gặp khó khăn, đều là Thu ca ca giúp hắn. Vậy cũng không thể cho hắn hết được. Ta và vợ ta còn định sinh con nữa. Cha không phải không biết, sinh một đứa con tốn bao nhiêu tiền chứ? Mỗi tháng các ngươi lấy từ công ty còn ít sao? Thôi, đừng tranh nữa, khó khăn lắm mọi người mới tụ họp được. Nói ít thôi. Đây là Triệu tiểu thư đặt làm riêng cái bánh này. Con dâu có lòng rồi. Đó là điều đương nhiên. Đây là điều con dâu tôi nên làm. Quả nhiên con dâu ta chọn không sai. Cha mẹ, hôm nay là đại thọ 60 tuổi của cha. Ta và Lục Hâm chuẩn bị một đại lễ. Đại lễ gì vậy? Cha, đây là thứ con từ Giang Đô Thư Pháp thế gia đặt mua riêng cho cha. Cất đi. Cha, hôm nay là đại thọ 60 của cha. Con đặc biệt sai người từ kinh thành tìm cho cha một thứ tốt. Bảo bối gì vậy? Cha, xem kỹ nhé. Người đâu? Đây là nhân sâm ngàn năm. Con tìm được từ y ra ngàn năm. Ở kinh thành. Ở kinh thành. Cái này có thể bổ tinh khí huyết. Hơn nữa còn có thể kéo dài tuổi thọ. Quà của đại ca tặng vượt xa chúng ta rồi. Đâu có, năm nào ta chẳng tìm cho cha thứ quý giá nhất. Tốt, con có lòng rồi. Cất đi. Lục thúc thúc, hôm nay con cũng tặng cho người một món quà. Quản gia, cái này là con nhờ người từ kinh thành tìm cho người. Bảo bối này không tồi. Bảo vật này có lai lịch lớn. Nghe đồn là bảo vật truyền đời của kinh đô. Bảo vật truyền đời của kinh đô. Không lẽ là Bối Hải Ngưng Châu sao? Nghe nói Bối Hải Ngưng Châu nằm sâu dưới đáy biển ngàn dặm, hội tụ tinh hoa trời đất và con người, là bảo vật vô cùng quý giá. Bảo vật này làm sao hắn ta có thể tìm thấy được? Không lẽ là đồ ăn cắp? Sao nào? Trong mắt cô, đồ của tôi đều là đồ ăn cắp hết sao? Chẳng phải vậy sao? Kẻ có thân phận như cậu thì làm sao xứng đáng có được bảo vật quý giá như vậy? Chỉ có đại ca tôi mới xứng đáng sở hữu nó. Đó là điều tất nhiên. Đại ca là trụ cột của Lục gia chúng ta, là người kế nhiệm tương lai của Lục thị tập đoàn. Chỉ không biết lúc đó Lục Hâm chúng ta có còn cơ hội này không thôi. Chị dâu, chị nói vậy là có ý gì? Chẳng lẽ chị đang nói Ba Thiên vị đại ca sao? Lời này tôi không thích nghe chút nào. Cái gì mà tôi thấy Ba Thiên vị đại ca? Em đừng có suy diễn lung tung. Em gái, ta đã nói với em bao nhiêu lần rồi, bảo em học hành cho tử tế, đừng có suốt ngày lảng vảng với thằng nhóc họ Thu kia. Em cứ không nghe. Anh nói gì vậy? Thu ca luôn đối xử tốt với em. Sao mọi người lại nói anh ấy như vậy? Ai mà không biết Thu Thiên Nhất là một tên lừa đảo. Tôi khuyên cô nên ít giao du với hắn ta. Đúng vậy. Thằng nhóc này không biết từ đâu chui ra. Trước đó không phải biến mất một thời gian sao? Sao lại đột nhiên xuất hiện ở Nam thị? Thu Thiên Nhất này rốt cuộc là Thu Thiên Nhất thật hay Thu Thiên Nhất giả vậy? Hắn là thật hay giả tôi còn không phân biệt được sao? Năm đó nếu không có Thiên Nhất thì hai đứa bây đã chẳng còn người anh này rồi. Đại ca, anh nóng vội làm gì? Chẳng lẽ chúng tôi nói sai sao? Vô lễ. Ba đừng giận, đừng để ảnh hưởng đến sức khỏe. Xuống suối vàng rồi, nhìn con nuôi của ba phá nát Lục thị tập đoàn sao? Mày hôm nay là đại thọ của Lục lão gia, mọi người không thể hòa thuận vui vẻ được sao? Tôi cũng muốn ăn uống vui vẻ, nhưng có người ngoài này ở đây thì làm sao mà vui vẻ được? Còn thật sự coi mình là người Lục gia rồi? Hay là gọi ngươi là Lục Thiên Nhất, hoặc gọi là Lục Vượng Tài cũng được. Sao ngươi lại gọi Thu ca là Vượng Tài được? Ngươi không phải đang mắng anh ấy sao? Hắn chẳng phải chỉ là một con cờ hó sao? Một con chỉ biết sống nhờ vả, chỉ biết ăn bám như cờ hó săn. Nếu ngươi là cờ hó hoang
Vậy thì vợ ngươi là mèo hoang rồi. Triệu Vũ, ngươi cũng muốn đi theo vết xe đổ của anh ngươi sao? Sao? Chẳng lẽ ngươi muốn thâu tóm Triệu thị tập đoàn sao? Được. Đây chính là lời ngươi nói. Thế này thì hù dọa được ai? Alo, cho giải thể tất cả các công ty dưới trướng Triệu thị tập đoàn, đổi thành Thu thị tập đoàn. Thu Thiên Nhất, tên tiểu tử nhà ngươi ở đây sao? Tiểu tử, dám thâu tóm Triệu thị tập đoàn của ta, ngươi điên rồi sao? Hai vị đến thật đúng lúc. Đến mừng thọ Lục bá sao? Mừng cái khỉ gì? Ta đến lấy mạng ngươi. Anh, sao hai người lại đến đây? Tiểu Vũ, tên tiểu tử này đã thâu tóm hết tất cả công ty của Triệu gia chúng ta, còn đổi thành tên hắn. Cái gì? Hắn không phải là kẻ lừa đảo sao? Sao lại có bản lĩnh lớn như vậy? Tiểu tử, Triệu gia chúng ta đã đắc tội gì với ngươi mà ngươi phải dồn chúng ta vào đường cùng như vậy? Đắc tội gì với ta? Hỏi con gái ngoan của ngươi đi. Ta chỉ nói ngươi là cờ hó thôi mà. Ngươi cần phải làm vậy sao? Chưa hết đâu. Có gì thì nói mau. Nói hết một lần đi, đừng có giả vờ nữa. Tiểu tử, ngươi mấy cân mấy lạng? Ta vẫn biết rõ, ngươi chỉ là một kẻ lừa đảo. Nếu Triệu lão gia không tin, chắc hẳn nhận ra cái này chứ. Quản gia, dù ông đã cao tuổi, chắc hẳn vẫn biết chữ chứ. Người chuyển nhượng Lục Bằng Phi. Không thể nào. Công ty của hai đại gia tộc đều thuộc về hắn rồi. Nhất định là giả mạo. Thu Thiên Nhất, ngươi dám giả mạo gia ấn? Gia ấn là ấn riêng của danh gia vọng tộc, trưởng môn mỗi nhà đều có riêng, không thể sao chép. Thu ca ca không thể nào làm được. Có gì mà không thể chứ? Thằng nhãi này đến cả chân châu Bắc Hải cũng tìm được, huống chi là một cái ấn chương. Nếu ngươi không tin, có thể xem kỹ. Ấn chương mỗi nhà đều có khắc biểu tượng gia tộc. Khả gia là hoa sen nở trọn đời, Ngụy gia là sách ngàn chữ, Vương gia là bá vương kích. Những ấn chương này cùng tài liệu đều là thật. Ba không nhìn nhầm chứ? Ông mắt mờ nhìn nhầm rồi chứ? Vợ, thấy gì rồi? Nói cho tôi mau. Ấn chương này đều có biểu tượng, tài liệu là thật. Tôi đã nói rồi, các người lại không tin, còn ở đây ăn nói tục tiễu với tôi. Quả nhiên, Triệu gia các người toàn là nhân tài, toàn là loại người cặn bã như ngươi. Chắc chắn là ngươi cho bọn họ uống bổ mê thuốc lú gì rồi, ép bọn họ đóng dấu chứ gì. Đúng, ngươi lại dám nói hai đại bang phái đã chuyển sang tên ngươi. Hai đại bang phái trước đây là thuộc Lục thị tập đoàn. Tài liệu này không có ấn chương Lục gia, cho nên vô hiệu. Lục gia chúng tôi không thể nào giao tài sản hai đại bang phái cho ngươi. Muốn cho ngươi thì chúng tôi đã ngỏm rồi. Ngươi không tin thì cứ đi hỏi Lục thúc. Ba mau nói cho hắn biết chuyện này là giả. Lão gia, ông mau nói rõ với mọi người đi, nếu không chuyện này ầm ĩ lên sẽ khó mà kết thúc. Tài sản của hai đại bang phái này quả thực là tôi chuyển cho Thiên Nhất. Ba thà đem tài sản cho người ngoài cũng không muốn cho con sao? Ngươi nói gì vậy? Người ngoài nào? Thiên Nhất vốn là con nuôi của Lục gia. Lục Bằng Phi, ngươi muốn đem gia sản Lục gia cho tên người ngoài này sao? Không phải vậy. Lục thị tập đoàn sau này vẫn là của Lục Côn. Bây giờ ngươi nói vậy, vậy sau này thì sao? Nói xuông không bằng chứng, lấy gì làm bằng chứng? Ba, nếu đem tài sản cho tên người ngoài này thì 100 năm cơ nghiệp của Lục gia đều phải đổi họ Thu. Thiên Nhất, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tuy ba đã chuyển tài sản hai đại bang phái sang tên ngươi, nhưng tại sao lại có tài sản của Khả thị tập đoàn? Ngươi phải biết, bây giờ ngươi đã cá chép hóa rồng, đã đứng đầu ở Giang Đô rồi. Lục Khôn, ngươi yên tâm, tôi có kế hoạch của riêng mình, sẽ không làm phiền đến ngươi. Ba, không sao, đừng nói nữa. Ba, quản gia, mau gọi xe cấp cứu. Anh, ba không sao chứ? Ba bị trúng độc rồi, đã không cứu được nữa rồi. Tôi đã biết là trúng độc mà, máu ở khóe miệng đều đen cả, nhìn là biết trúng độc rồi. Nếu Lục tổng quy tiên, điều này có nghĩa là Lục gia sẽ nhanh đón người nắm quyền mới, Lục thị tập đoàn sẽ bầu lại chủ tịch. Vậy theo như Triệu tổng nói, sau khi ba mất, người được lợi nhất hẳn là anh cả. Có phải anh cả hạ độc không? Lục Hâm, đệ nói bậy bạ gì đó, ta làm sao có thể hại ba được? Huynh đừng tưởng ta không biết, huynh thèm muốn vị trí chủ tịch từ lâu rồi. Những năm qua, huynh vẫn luôn lôi kéo lòng người, lôi kéo vốn liếng, chẳng phải là đang dọn đường cho mình sao? Người đang nói bậy bạ gì đó, ta làm sao có thể làm chuyện có lỗi với ba? Thôi, đừng cãi nhau nữa. Chuyện này rất đơn giản,
kiểm tra tất cả thức ăn, sẽ biết nguồn độc ở đâu. Thu Thiên Nhất, ngươi thật sự cho rằng mình có bản lĩnh, làm cảnh sát có thể phá án? Ta thấy chính là hung thủ, muốn hủy diệt chứng cứ. Dù sao thì cứ để Thiên Nhất thử xem, lỡ như biện pháp của cậu ấy hữu dụng, cũng coi như có lời giải thích với ba. Không cần ngươi nói, ta cũng sẽ làm tốt chuyện này. Thứ này thật sự có thể thử ra được sao? Quân vương thời xưa có thể tránh được tai họa bị hạ độc, chính là nhờ kim ngân thử độc. Kim ngân có thể hấp thụ tạp chất, cắm vào thức ăn. Không màu tức là không độc, có màu là có độc. Chẳng qua chỉ là mối rìu qua mắt thợ thôi. Cây kim ngân này có thể tra ra được cái gì chứ? Kim ngân chuyển đen rồi. Bánh kem có độc. Bánh kem? Được lắm, Triệu Vũ, ngươi dám hạ độc phụ thân ta. Người đâu? Bắt cô ta lại. Không phải tôi không bỏ độc. Trong bánh ngọt quả thật có độc. Cô còn chối cãi gì nữa? Vợ, em mau nói với họ đi, nói em không có bỏ độc. Sao có thể? Cái bánh này là ai? Cái bánh này là ca ca mua cho tôi. Là Triệu Hiểu. Triệu Vũ, ngươi có biết mình đang nói gì không? Triệu Hiểu sao có thể làm ra chuyện như vậy? Tiểu Vũ, ngươi có phải uống say rồi không? Ta khi nào đã đưa bánh cho ngươi? Ca ca, anh đang nói gì vậy? Đây là cái anh đưa cho tôi hôm qua. Nói dù thế nào cũng phải cho Thu Thiên Nhất ăn hết. Sao anh không nhận? Tôi thật sự chưa từng đưa cho em. Em đừng có vu oan giá họa. Tôi vu oan giá họa? Anh đang đùa tôi đấy sao? Chuyện mình làm không chịu thừa nhận. Tôi không có làm gì để thừa nhận cả. Tôi đã biết anh đang lợi dụng tôi. Từ đầu đến cuối, hai người đều không xem tôi là con gái ruột. Tiểu Vũ, chuyện ngươi làm hôm nay quả thật có hơi quá đáng. Bây giờ ngươi mau xin lỗi nhà Lục đi, có lẽ họ còn tha cho ngươi. Tha cho tôi một mạng. Ngươi đáng được tha mạng là anh mới đúng. Ngươi có ý gì? Lúc anh đưa bánh ngọt cho tôi hôm qua, tôi đã thấy lạ. Sao tự nhiên lại tặng bánh cho tôi? Cho nên tôi đặc biệt bảo thư ký quay phim lại cho tôi. Video gì? Được lắm, Triệu Hiểu, nhân chứng vật chứng đều có đủ. Anh còn muốn chối cãi? Anh cứ nhận đi. Đừng tự lừa dối mình nữa. Anh luôn nói Thu Thiên Nhất là kẻ lừa gạt. Kỳ thực chính anh mới là kẻ đại bịp bợm. Ai cho mày lá gan, dám đầu độc Lục tổng? Chuyện tôi không dám làm, mày đều dám làm. Mấy năm nay tôi không quản mày. Mày càng ngày càng quá đáng. Chuyện mình làm thì cứ nhận đi. Xin lỗi nhà họ Lục. Chúng ta bắt đầu cuộc sống mới. Tôi đường là tổng giám đốc tập đoàn Triệu Thị, đại công tử nhà họ Triệu. Sao tôi có thể xin lỗi loại người này chứ? Mày câm miệng lại. Thu Thiên Nhất, mày mạng lớn thật đấy. Sao không độc ngỏm mày đi? Tao vốn định dùng cái bánh này độc ngỏm mày. Không ngờ lão già này lại đỡ đạn thay mày. Triệu Hiểu, mày bỏ độc hại người, tội đáng ngỏm vạn lần. Còn về nơi mày sẽ đến, do cha mày quyết định. Còn bất hiếu, cha có trách nhiệm. Triệu, lần này bị đuổi khỏi Triệu gia, bị loại khỏi gia tộc. Phần còn lại sẽ giao cho Thu thiếu gia xử lý. Ba thật sự không cần con nữa sao? Tao không có đứa con trai nào như mày, tôi xử lý. Nếu Triệu tiên sinh đã nói vậy, vậy tôi xin phép làm theo. Người đâu? Có, đưa đi. Ngoại trừ người nhà họ Lục, những người khác xin mời rời đi. Triệu tiểu thư, mời cô cũng rời đi. Thu tiên sinh, mời ngài ở lại. Lý luật sư, ông có nhầm lẫn gì không? Tại sao Thu Thiên Nhất cũng phải ở lại? Lý luật sư, xin mời bắt đầu. Lục Hâm là nhị thiếu gia nhà họ Lục, tuy không học vấn không nghề nghiệp, nhưng tâm địa không xấu. Lục Hâm là tổng giám đốc tập đoàn Lục Thị, mong rằng nó có thể học hành cho tốt, điều hành công ty. Xem ra Lục Bằng Phi vẫn chưa từ bỏ mày. Lục Tử Huyên là con gái trong nhà, từ nhỏ được nuông chiều, năng lực của nó không đủ để vào tập đoàn Lục Thị. Điều tôi lo lắng nhất là Huyên Nhi khi nào xuất giá. Hy vọng lang quân của nó phải là người quân tử khiêm nhường, có tài có đức. Tôi để lại cho Huyên Nhi một khoản tiền, cứ lấy trong tiền tiết kiệm của tôi 20%, làm của hồi môn cho nó. Ba, sao ngay cả trong di chúc cũng giục con kết hôn vậy? Lục Côn là trưởng nam trong nhà, vừa học giỏi vừa ngoan ngoãn, đã làm việc trong tập đoàn rất lâu, năng lực của nó cao hơn các cổ đông lớn của tập đoàn. Nhưng tôi đối với con nuôi còn chút áy náy trong lòng, mong Lục Côn đừng trách tôi. Lục Côn vào tập đoàn Lục Thị của tôi, nhậm chức phó chủ tịch hội đồng quản trị. Cái gì? Đại ca, sao chỉ là phó chủ tịch? Lý luật sư, ông có đọc nhầm không vậy? Đưa đây. Thu Thiên Nhất là con nuôi của tôi, đặc biệt chuyển lại vị trí chủ tịch tập đoàn Lục Thị cho con nuôi, mong con nuôi có thể đưa tập đoàn Lục Thị phát triển lớn mạnh. Cái gì? Tôi là chủ tịch? Thu Thiên Nhất, cái bánh này là mày bày mưu hãm hại đúng không?
Mày dùng chiêu mượn đao lấy mạng người, chính là để đoạt lấy vị trí chủ tịch. Lục Côn, tao đã nói với con bao nhiêu lần rồi, bảo con tránh xa nó ra, đừng có dây dưa với nó nữa. Con xem, con không chỉ giúp nó giải vây mà còn cho nó căn nhà Giang Đô Nhất Hào. Con nói xem con làm vậy để làm gì? Mẹ bớt nói vài câu đi. Ngồi xuống đi, cái bánh này hình như chưa ai ăn. Đúng vậy, cái bánh đó căn bản chẳng có ai ăn cả. Điều đó có thể chứng minh điều gì? Không ai động vào. Vậy thì chứng minh cha không phải bị bánh ngọt đầu độc. Đúng vậy, nếu cha bị trúng độc do ăn bánh ngọt mà mất, thì trên bánh ngọt hẳn là nhất định phải có dấu vết đã bị ăn. Đúng rồi, trên cái bánh ngọt đó chẳng có dấu vết gì cả. Điều này chứng tỏ cha căn bản không hề ăn bánh ngọt. Chẳng lẽ hung thủ là người khác? Với tình hình hiện tại, e rằng người đã lấy mạng Thúc Thúc không phải Triệu Hiểu. Vậy hung thủ rốt cuộc là ai? Đầu độc ở chỗ nào? Nếu không phải ở bàn ăn trên bàn ăn thì chính là ở chỗ khác. Theo lời cậu nói, chẳng lẽ giấy thử nghiệm chuyển sang màu đen, trên tay vịn có độc, đồ đạc đều do người hầu lau chùi. Quản gia, gọi tất cả người hầu đến đây, tôi đi làm ngay. Ai mà ác độc như vậy, hạ độc trên tay vịn, kỹ thuật cao siêu như vậy, người thường thật sự không làm được. Quản gia, người hầu đã đến đông đủ chưa? Người hầu của mỗi khu vực đều đã đến đông đủ, nhưng khu vực ăn uống thiếu một người. Thiếu một người, còn không mau đi tìm. Thiếu gia, tôi đã hỏi rồi, mọi người đều không chú ý, bởi vì đó là người mới, cho nên không ai để ý. Mau chóng đi điều tra camera giám sát, đi ngay bây giờ. Đúng, chuyện này mới xảy ra chưa lâu. Nhanh chóng đi điều tra camera giám sát, tra ra hắn ta rốt cuộc là ai, lại ra tay độc ác như vậy. Cha cả đời cần kiệm tiết kiệm, coi trọng phẩm đức, chưa từng gây thù chuốc oán với ai. Rốt cuộc là ai mà ác độc như vậy, muốn hại ông ấy? Có thể lặng lẽ vào Lục gia hạ độc người, e rằng chỉ có hắn ta. Người đó, đúng, chỉ có hắn ta. Ai vậy? Mọi người đang nói ai vậy? Người mà mọi người đang nói, hắn ta rốt cuộc là ai? Lục Côn, Thu Thiên Nhất vừa nói là ai vậy? Mẹ, chuyện này không liên quan đến mọi người, tôi và Thu Thiên Nhất sẽ bàn bạc. Lục phu nhân, tôi biết kết quả hôm nay nhà họ Lục các người không hài lòng lắm, nhưng các người yên tâm, sau khi tôi xử lý xong việc này, tôi sẽ trả lại chức chủ tịch cho Lục Côn, đưa ra cho các vị một câu trả lời thỏa đáng. Thiên Nhất, không cần phải vậy, tôi đã nói là của tôi, ai cũng không cướp được, không phải của tôi, cho tôi cũng không cần. Yên tâm, hai anh em chúng ta tình cảm tốt đẹp như vậy, sẽ không cướp đầu của cậu đâu. Được. Hôm nay chủ tịch nhậm chức, đặc biệt tặng cậu một bình rượu 100 năm. Lục Côn, cậu lại nói bóng nói gió cái gì vậy? Tôi nào có nói bóng nói gió gì đâu, đây vốn là sự thật mà. Chủ tịch Thu Thiên Nhất, thôi được rồi, chuyện tôi bảo cậu điều tra đến đâu rồi? Lần trước cậu không phải đã dặn tôi điều tra hành tung của Bạch Lang những năm gần đây sao? Đúng vậy, không phải là không tra được gì sao? Tuy tôi không tra ra hành tung của Bạch Lang những năm gần đây, nhưng tôi đã tra ra nơi lúc nhỏ hắn từng sống. Nơi này có chút liên quan đến cậu, liên quan đến tôi. Chẳng lẽ là Kinh Đô? Đúng, đây là tư liệu thân phận của Bạch Lang, sinh ra ở Kinh Đô, nhưng không biết vì sao cả nhà hắn gần như không để lại bất kỳ dấu vết gì ở Kinh Đô. Manh mối này rất hữu ích. Sinh ra ở Kinh Đô, dựa theo những năm qua tôi điều tra về hắn, Bạch Lang có thói quen hành động vào ban đêm. Năm đó cậu bị hắn truy sát, sau đó thay đổi thân phận ở những nơi khác, tiếp tục gây án. Mục đích của hắn rốt cuộc là gì? Tôi nghi ngờ hắn muốn chiếm đoạt thân phận của cậu. Cái gì? Sao có thể chiếm đoạt thân phận của người khác được? Cậu xem động cơ gây án của hắn mấy năm nay đi. Hắn ở Minh Thành đã chiếm đoạt thân phận tổng tài công ty Minh Thị. Ở Hải Thành, hắn chiếm đoạt thân phận thiếu gia tập đoàn Hải Âu. Chuyện này làm sao làm được? Tôi nghĩ chắc là thuật dịch dung. Sau khi lợi dụng xong, hắn sẽ lấy mạng người diệt khẩu. Mục đích của hắn rất rõ ràng: nuôi heo cướp của. Nuôi heo cướp của. Cái này là ý gì vậy? Chính là khiến các đại gia tộc xảy ra nội loạn, sau đó tập trung tài sản vào một người, cuối cùng lấy mạng người này. Thời buổi này, ai lại đưa tiền cho người lạ chứ? Tôi đoán hắn chắc là muốn kết giao bạn bè trước, sau đó mượn danh nghĩa hợp tác để chiếm đoạt tài sản, cuối cùng mồi mắt ăn bát vàng. Quả là một màn bọ ngựa bắt ve, chim sẻ rình sâu.
Hóa ra hôm qua chúng ta suýt chút nữa trở thành con hến con ngao của hắn rồi. Đúng vậy. Không ngờ lần trước hắn lần đầu ra tay với chúng ta, giăng bẫy không thành, vậy mà còn đến lần thứ hai. Xem ra hắn đã quyết tâm muốn chúng ta biến mất rồi. Tại sao? Chúng ta và hắn đâu có thù oán gì. Tại sao lại đối xử với chúng ta như vậy? Những manh mối mà cậu đang thu thập, tôi có thể biết được là hắn muốn ra tay với những người nắm quyền gia tộc. Được rồi, xem ra Bạch Lang này dã tâm không nhỏ. Ngươi vừa đưa ta đầu mối, ta nghĩ đến một vấn đề. Vấn đề gì vậy? Phụ thân của ngươi có khả năng cũng là do Bạch Lang sát hại. Cái gì? Ngươi xem, ký hiệu này có phải rất quen mắt không? Nhãn lang chi nhãn. Đúng rồi, chính là nhãn lang chi nhãn. Tốt lắm, dám sát hại phụ thân ta. Bao nhiêu năm rồi, cuối cùng cũng tóm được manh mối của hắn rồi. Vậy bây giờ ngươi định làm gì? Ta định làm như vậy có chút nguy hiểm. Kẻ xảo quyệt như hắn, ngươi phải cẩn thận đấy. Yên tâm, ta biết rõ trong lòng. Được, vậy ta đi sắp xếp. Ngươi nhất định phải cẩn thận. Lần này tuyệt đối không thể bỏ qua Bạch Lang. Sao ngươi lại đến đây? Ta vừa nghe thấy hết rồi. Nghe thấy gì? Thiên Nhất, huynh rốt cuộc còn chuyện gì giấu ta nữa? Huynh bây giờ đã là Giang Đô đệ nhất thủ phủ rồi, huynh còn muốn gì nữa? Chẳng lẽ huynh thật sự giống như bọn họ nói là kẻ lừa đảo? Khả Tâm, ta biết muội hận ta, nhưng bây giờ ta không thể nói cho muội biết, không thể nói cho ta biết sự tồn tại của Bạch Lang sao? Muội đều biết rồi. Vậy rốt cuộc Bạch Lang là ai? Hắn tại sao lại muốn lấy mạng ta? Tại sao lại muốn lấy mạng Lục lão gia? Ta biết, muội rất muốn hiểu rõ sự thật, nhưng bây giờ ta thật sự không thể nói. Chẳng lẽ chúng ta không phải phu thê sao? Là phu thê thì nên che giấu nhau sao? Phu thê. Trước đây ta quả thật có oán hận huynh, nhưng ta biết huynh vốn không có ý xấu. Nếu không huynh cũng sẽ không cứu ta, cũng sẽ không nói giúp ta. Vậy nên xin huynh hãy nói cho ta biết mọi chuyện, được không? Như vậy ta cũng có thể giúp huynh. Muội thật sự muốn tham gia vào sao? Ta chắc chắn không vì gì khác. Ta cũng muốn biết tại sao Bạch Lang lại muốn dồn ta vào chỗ ngỏm. Được, vậy ta nói cho muội biết, phụ thân ta chính là bị Bạch Lang sát hại. Phụ thân huynh? Sao trước đây ta chưa từng nghe huynh nhắc đến? Ta không phải con nhà giàu có gì. Ta nhớ ta đã sống ở Nam Thị. Khi còn nhỏ, phụ thân vì mưu sinh đi làm thuê, cho đến khi tin ông ấy mất truyền đến, ta nghi ngờ sự ra đi của phụ thân có điều mờ ám, liền rời nhà đi điều tra. Quả nhiên phát hiện nguyên nhân sự ra đi của ông ấy là bị sát hại. Vậy huynh không lừa mọi người. Vậy số tiền đó thì sao? Thời sơ khai để điều tra Bạch Lang, tôi đã gặp Lục Côn trên đường. Lục Côn hắn đã giúp tôi rất nhiều. Số tiền đó đều là hắn cho tôi mượn. Vậy nên việc kết hôn với tôi cũng nằm trong kế hoạch của ngươi sao? Đúng vậy. Ta cũng bất đắc dĩ, nhưng ngươi yên tâm, sau khi việc thành, ta sẽ ly hôn với ngươi. Vậy bây giờ ngươi muốn làm gì? Bắt Bạch Lang, trả thù cho cha. Ta tin ngươi. Ta có thể giúp gì cho ngươi? Ngươi cứ nói với ta. Khả Tâm, làm sao? Ngươi coi thường ta? Ta đây chính là đại tiểu thư Khả gia đấy. Nhân mạch của ta còn rộng hơn ngươi nữa. Được, cứ nghe theo Khả đại tiểu thư. Không hay rồi, Thu tổng, Triệu công tử của Triệu thị tập đoàn bị sát hại ở đồn cảnh sát rồi. Cái gì? Bọn người ở đồn cảnh sát ăn cái gì mà một tên tội phạm cũng không canh giữ nổi? Nghe nói là đánh ngất người canh gác, trộm chìa khóa, rồi bắn ngỏm Triệu công tử trong tù. Vậy thi thể hắn đâu? Đã được đưa đến nhà hỏa táng rồi. Thu tổng, chúng ta vẫn nên hủy buổi họp báo hôm nay đi. Tại sao lại hủy? Triệu Hiểu ở trong tù có để lại một tin nhắn tử vong. Nội dung là kẻ sát hại ta là Thu Thiên Nhất. Cái gì? Hiện tại trên mạng đang công kích ngài, bao gồm cả những hành vi của ngài ở tiệc sinh nhật Khả gia, thương hội Giang Đô và tiệc sinh nhật Lục gia đều bị truyền thông phơi bày ra hết rồi. Điên rồi, bọn nhà báo vô lương này. Những chuyện tôi chưa từng làm, chúng đều bị đặt ra hết. Thu tổng, tôi sẽ thông báo ngay để khẩn cấp xử lý quan hệ công chúng, hủy buổi họp báo. Không cần. Thu tổng, hiện tại dư luận đã gây nguy hại đến Thu thị tập đoàn rồi, hủy họp báo mới là lựa chọn tốt nhất. Bạch Thanh, thông báo xuống, buổi họp báo niêm yết Thu thị tập đoàn vẫn diễn ra như dự kiến. Sau đó ngươi đi thông báo cho tứ đại gia tộc Kim Lưu Vương Ngụy, cả Triệu thị và Khả thị nữa.
Rồi gọi thêm thật nhiều phóng viên đến. Cái gì? Còn sắp xếp phóng viên nữa sao? Sắp xếp phóng viên càng nhiều càng tốt. Vâng. Chư vị khách quý, buổi sáng tốt lành. Hoan nghênh chư vị đến với buổi họp báo công bố niêm yết tập đoàn Thu Thị của tôi. Rất vui được đón nhận sự ưu ái của chư vị. Tôi có được ngày hôm nay đều nhờ có quan hệ mật thiết với những vị đang ngồi đây. Thu chủ tịch, người thật khéo ăn nói. Người có được thành công hôm nay không thể tách rời khỏi Ngụy Thị tập đoàn của tôi. Ngụy Thị tập đoàn của tôi bị người hãm hại, bị ép giao nộp tài sản, tự thanh toán tài khoản, ăn cắp đồ của Ngụy Thị tập đoàn của tôi. Người còn mặt mũi nào đứng đây nói về thành công? Người không chỉ hãm hại Ngụy Thị tập đoàn, ngươi còn hãm hại cả Vương gia nhà tôi, nói con gái tôi sỉ nhục ngươi. Thật đúng là nực cười. Những chuyện này đều là âm mưu của ngươi. Mục đích của ngươi chính là muốn tất cả chúng tôi nghe theo lệnh của ngươi, để ngươi tự lập môn hộ. Thu Thiên Nhất, dạy dỗ không nghiêm tôi nhận, nhưng ngươi hãm hại hai nhà chúng tôi, chuyện này là không thể chối cãi được. Thu Thiên Nhất, tôi đã nhường Triệu Thị tập đoàn cho ngươi, vậy mà ngươi lại sát hại con trai tôi, cướp đoạt Triệu gia của tôi. Ngươi đúng là cầm thú. Xem ra hiện trường thật sôi nổi. Chắc hẳn chư vị đều đến để chúc mừng tôi. Thật trùng hợp, hôm nay là sinh nhật của tôi còn đặc biệt nhờ người đặt bánh kem cùng mọi người chúc mừng khoảnh khắc huy hoàng của tôi. Người còn mặt mũi nào mà ăn mừng sinh nhật? Người thật không ra gì. Mọi người đều đến để tính sổ với người đấy. Thu tổng, khán giả đang chờ đấy. Cắt bánh kem trước đi. Chờ đã, đừng động vào cái bánh kem đó. Sự việc không phải như mọi người nghĩ. Xin chư vị hãy nghe tôi nói. Triệu Hiểu không phải do Thu Thiên Nhất sát hại, bởi vì tối hôm đó anh ấy ở cùng tôi. Cô với tư cách là vợ của anh ta đương nhiên có thể bênh vực anh ta, nhưng anh ta đã cướp Khả Thị tập đoàn của cô còn bênh vực anh ta như vậy, cô được lợi ích gì chứ? Khả tiểu thư, có phải cô đã bị anh ta mê hoặc, bị anh ta ảnh hưởng rồi không? Tôi thừa nhận anh ấy thực sự đã chiếm đoạt Khả Thị tập đoàn, nhưng cổ phần trong đó là do tôi đồng ý chuyển nhượng cho anh ấy. Cái gì? Cô chuyển nhượng cổ phần cho Thu Thiên Nhất? Vâng thưa cha, hôm nay con mang theo hợp đồng, cha có thể xem qua. Trắng đen rõ ràng, đóng dấu đỏ ký tên, quả thật là bút tích của tôi. Cô nói cô và hắn ta ở cùng nhau, cô có bằng chứng gì? Dĩ nhiên là có. Đây là hình ảnh camera giám sát của văn phòng. Khi tôi đến văn phòng, Thu Thiên Nhất đã ở bên trong. Chúng tôi đã cãi nhau bên trong đó 2 tiếng đồng hồ. Trong đó, khoảng thời gian này, Triệu Hiểu bị giam trong tù. Tôi nghĩ Thu Thiên Nhất không thể nào làm 2 việc cùng một lúc được. Vậy nếu cô nói như vậy, nếu hắn ta phái tay chân của hắn ta đi làm thì sao? Hỏi hay lắm. Tôi đã cố ý mang đến đây chữ viết của Triệu Hiểu. Trong tù, tôi đã cố ý mời chuyên gia giám định chữ viết. Trong đó, kẻ sát hại tôi là mấy chữ này là do chính hắn ta viết, nhưng mấy chữ Thu Thiên Nhất không phải do hắn ta viết. Ý cô là có người sửa đổi thông tin về sự ra đi của con trai tôi. Vậy Bạch Lang sát hại Lục Bằng Phi rốt cuộc là ai? Kẻ đó chính là Bạch Lang. Cô ta không phải là trợ thủ của Thu Thiên Nhất. Sao có thể là Bạch Lang được? Phải đó, trợ thủ của Thu Thiên Nhất không phải là Bạch Thanh sao? Sao có thể là Bạch Lang được? Một mình cô ta làm sao có thể hoàn thành nhiều việc như vậy được? Hỏi hay lắm. Năm đó Bạch Lang gây án bên ngoài, để lại rất nhiều dấu vết. Tôi lần theo dấu vết, tra ra được một bí mật không thể tiết lộ. Bí mật gì? Việc này cứ để Lục cô nói đi. Được. Trước tiên hãy bắt đầu từ việc mà mọi người đều biết. Vụ cha tôi mất trong tiệc mừng thọ. Bạch Thanh hay còn gọi là Bạch Lang đã tìm đến Triệu Hiểu vài ngày trước tiệc mừng thọ, lợi dụng lòng thù hận của Triệu Hiểu đối với Thiên Nhất, xúi giục hắn ta giúp mình hoàn thành kế hoạch đầu độc Thiên Nhất. Sau khi Triệu Hiểu đồng ý, hắn ta lại gọi em gái mình là Triệu Vũ đến. Sau khi đưa bánh kem cho Triệu Vũ, hắn ta liền lặng lẽ chờ tin Thiên Nhất bị hại. Triệu Vũ không hề hay biết, sau khi nhận bánh kem đã thuận lợi đưa lên bàn tiệc. Nhưng không ngờ tới, hôm đó Triệu Vũ lại chọc giận Thiên Nhất, khiến Thiên Nhất thâu tóm Triệu Thị tập đoàn. Cái gì? Chẳng lẽ người muốn thâu tóm Triệu Thị tập đoàn của ta sao? Được. Đây chính là lời ngươi nói, ngồi yên ở nhà chờ tin tốt lành. Triệu Hiểu lại không ngờ tới tập đoàn của mình bị thâu tóm, vì vậy hắn ta cùng cha mình đến nhà tôi. Không ngờ cha tôi lại đột ngột qua đời trong lúc họ đang cãi vã. May mà có Thiên Nhất ở đó, giúp tôi điều tra ra bánh ngọt có độc. Nhưng cha tôi không mất vì bánh ngọt, mà là do chất độc trên tay vịn ghế. Giấy thử nghiệm chuyển sang màu đen trên tay vịn có độc. Và hôm đó, trong nhà lại tình cờ có thêm một nữ tỷ mới.
Và cô ta chính là Bạch Lang giả dạng. Ý của cậu là con trai tôi chỉ là vật thế tội? Đúng là ý đó. Sau khi chúng tôi điều tra, bánh ngọt tối hôm đó không ai ăn, chỉ là ghế bị bỏ độc. Có nghĩa là Lục Bằng Phi mất dưới tay Bạch Thanh. Đúng vậy. Nhưng Triệu Hiểu hoàn toàn không ngờ tới làm sao Bạch Thanh lại có thể giúp hắn. Mục đích của cô ta rất đơn giản, mượn đao sát hại người, ngồi mắt ăn bát vàng mà thôi. Cái gì? Kế hoạch thâm sâu thật đấy. Nhưng đừng bao giờ xem thường người trước mắt này. Những việc cô ta làm còn nhiều hơn ngươi tưởng đấy. Được lắm. Không ngờ kẻ bày mưu thật sự lại là ngươi. Coi con trai ta như con cờ, dùng xong rồi sát hại. Nhà họ Triệu chúng tôi căn bản không quen biết hạng người như ngươi. Tại sao ngươi lại đối xử với chúng tôi như vậy? Triệu tổng hỏi câu này hay lắm. Bạch Thanh và nhà họ Triệu không có bất kỳ quan hệ nào. Tại sao cô ta lại làm như vậy? Vấn đề này rất đơn giản. Bạch Lang lấy việc trở thành một thương gia giàu có làm mục tiêu, muốn khơi mào các gia tộc danh giá, đánh lẫn nhau, gây ra nội chiến, sau đó sát hại kẻ chiến thắng, chiếm đoạt tài sản của họ. Còn nhà họ Triệu chỉ là một phần nhỏ trong kế hoạch của cô ta, lợi dụng nhà họ Lục, thôn tính nhà họ Triệu, cuối cùng chiếm đoạt nhà họ Lục. Đó là mục đích của cô ta. Nhưng mục đích lớn nhất của cô ta là lấy mạng Thu Thiên Nhất. Điều này có lợi gì cho cô ta? Tất nhiên là có lợi. Bởi vì Bạch Lang thích kiểu bày mưu tính kế, lấy mạng người cướp của này. Chỉ vì khoái cảm thôi sao? Tên đó biến thái thật. Đúng vậy. Chỉ để trải nghiệm cảm giác nắm quyền bày mưu rồi lấy mạng người. Thật là không thể hiểu nổi. Những chuyện không thể hiểu nổi của cô ta còn nhiều lắm. Chuyện tiếp theo có liên quan đến tiểu thư Khả. Khả tổng, xin hãy bình tĩnh. Cái gì? Liên quan gì đến con gái tôi? Chuyện này có nguyên nhân của nó. Có một ngày tôi bị Bạch Lang truy sát. Cô ta muốn bắt cóc tôi, tống tiền. Nếu không có Thu Thiên Nhất, tôi đã mất mạng rồi. Chị điên rồi sao? Sao chị lại nói giúp tên này? Hắn ta đã giày vò chị như thế nào? Chẳng lẽ ngươi đã quên rồi sao, Khả Dũng? Thu Thiên Nhất không hề ngược đãi ta, mà ngược lại còn rất tốt với ta. Nếu thật sự là như vậy, thì tại sao Bạch Lang lại bắt cóc Khả Tâm? Chỉ đơn giản là vì tiền chuộc thôi sao? Chẳng lẽ ta cũng là một trong những mục tiêu của Bạch Lang? Đúng vậy. Giá thị trường của Khả thị tập đoàn tuy không bằng Triệu gia và Lục gia, nhưng ở Nam thị vẫn là số 1 số 2. Được lắm. Thì ra ta cũng nằm trong kế hoạch của Bạch Lang. Ngươi cười cái gì? Ta cười các ngươi ngu xuẩn. Giờ mới phát hiện ra ta, chẳng phải đã quá muộn rồi sao? Đưa hung thủ ra trước pháp luật hoàn toàn không muộn. Bạch Thanh, không đúng, nên gọi ngươi là Bạch Lang mới đúng. Núp bên cạnh ta bấy lâu nay, cuối cùng cũng không nhịn được nữa rồi. Phải. Kế hoạch trả thù của ta rõ ràng, chỉ còn chút nữa là hoàn thành. Ta rõ ràng có thể trở thành người đứng đầu Giang Đô, thế mà chỉ vì ngươi, Thu Thiên Nhất, cản trở chuyện của ta. Ta cản trở ngươi chuyện gì? Ngươi mất hết lương tâm, hèn hạ trước, hãm hại Khả gia, sát hại Triệu Hiểu, vu oan cho cả Giang Đô, danh môn vọng tộc. Ta muốn hỏi ngươi, chúng ta cản trở ngươi chuyện gì? Lũ danh môn vọng tộc các ngươi, những kẻ tự cho mình là đúng, tưởng rằng trong tay mình có vài đồng tiền bẩn là có thể muốn làm gì thì làm. Các ngươi hại bách tính, tan cửa nát nhà. Các ngươi không xứng làm người. Ngươi nói chúng ta là danh môn vọng tộc. Bạch Thanh, ngươi hãy làm rõ cho ta. Ta chỉ là một đứa trẻ, lớn lên từ khu ổ chuột. Tất cả những gì ta có bây giờ đều là do nỗ lực của bản thân mới có được ngày hôm nay. Bạch Lang, ngươi đã không còn đường thoát, còn muốn tiếp tục phạm tội sao? Ngươi câm miệng cho ta. Lục Côn, năm đó ta tha cho ngươi một mạng, không phải để ngươi ở đây gào thét với ta. 10 năm trước là do bản thân ngươi bất tài, làm hỏng việc. Đã bất tài thì luyện thêm đi. Câm miệng, bây giờ ta sẽ cho ngươi cùng chôn với Thu Thiên Nhất. Dừng tay. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Thiên Nhất, đứng sang một bên, để mẹ xử lý. Đây chẳng phải là quả phụ nhà họ Thu sao? Sao? Từ khu ổ chuột ra đây hít thở không khí trong lành. Bạch Thanh, ngươi đừng có ở đây mà láo xược. Ngươi muốn đi theo con đường cũ của phụ thân ngươi năm xưa sao? Con đường cũ của phụ thân ta, các ngươi sao không nghĩ tới lát nữa có thể sẽ đi theo con đường của Thu Vân Giang? Bạch Thanh, năm xưa là Bạch gia các ngươi gây họa cho kinh thành trước. Giang thần các ta vì muốn bảo vệ sự yên bình của thế gian, nhiều lần khuyên can phụ thân ngươi, nhưng phụ thân ngươi nhất quyết không nghe, cứ khăng khăng làm theo ý mình. Giang thần các ta chỉ đành phải trừng trị phụ thân ngươi theo pháp luật. Giang thần các chẳng phải là cơ quan có uy tín nhất
Trong truyền thuyết kinh thành hay sao? Khó trách tiểu tử này tinh thông mọi thứ. Hóa ra là kế thừa y bát của phụ thân hắn. Giang Thần Các là cái thá gì? Nếu không phải năm xưa các ngươi hãm hại phụ thân ta, để phụ thân ta gánh tội thay cho Lục gia và Khả gia, thì Bạch gia chúng ta đã không bị diệt môn. Câm miệng, ngươi đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Đúng vậy, Khả gia chúng tôi hãm hại các ngươi cái gì? Phụ thân các ngươi không nói cho các ngươi sao? Họ làm những chuyện đê tiện đó. Câm miệng, ta không cho phép ngươi nói như vậy về phụ thân ta. Được rồi, Khả Vân Đình, sự việc đã đến nước này, có thể nói ra sự thật rồi. Thu phu nhân nhất định phải nói sao? Nói đi, bọn trẻ bây giờ đều đã lớn rồi, cũng nên đối mặt với hiện thực. Năm đó, Lục gia, Bạch gia, Khả gia là bằng hữu chí giao. Sao ngươi lại đụng vào thứ này? Ngươi không muốn sống nữa hả? Ngươi đã chạm vào nó bao lâu rồi? Tại sao ngươi lại chạm vào thứ này? Ngươi nói mau lên. Tôi bị ép buộc. Tôi thật sự không có tiền nuôi con, nên mới làm việc này. Chuyện này là phạm pháp, ngươi biết không? Chúng ta đều là người của Giang Thần Các. Chẳng lẽ ngươi muốn ngồi tù cả đời sao? Ban đầu tôi chỉ giúp người ta cất giữ, nhưng ai ngờ thứ này quá cám dỗ. Tôi không nhịn được. Ngươi thật không thể nói lý lẽ. Bây giờ tôi sẽ gọi các chủ đến đây. Khoan đã, đừng làm kinh động đến các chủ. Ngươi làm gì vậy? Chuyện này phải để các chủ tự mình giải quyết, nếu không sẽ càng ầm ĩ hơn. Có thể nói với các chủ, nhưng không thể nói chuyện này. Ngươi muốn làm gì? Bạch ca huynh hẳn phải biết, độc tán một khi dính vào thì không thể cai được nữa. Vậy đệ nói ta nên làm thế nào? Tự vẫn quy tiên. Cái gì? Ngươi bảo lão Bạch tự kết liễu? Vân Đình, ngươi điên rồi sao? Nếu như vậy, hai đứa con của lão Bạch sẽ ra sao? Sau khi Bạch ca đi, số tiền còn lại giao cho các chủ, do các chủ nuôi dưỡng hai đứa con của huynh ấy. Làm như vậy quá tàn nhẫn rồi. Vậy đệ nói ta còn có thể làm thế nào? Bạch ca sớm muộn gì cũng mất mạng, chi bằng để huynh ấy ra đi trong sạch. Đây chính là một mạng người đó. Chiêu này của ngươi trái với các quy. Thôi, hai người đừng cãi nhau nữa. Ta biết những ngày tháng còn lại của ta không nhiều, cũng biết sớm muộn gì cũng sẽ rời xa các con. Nhưng chuyện này ngươi lo liệu đi. Hậu sự của ta cứ làm đơn giản là được. Không được. Lão Bạch nhất định còn cách khác. Ngươi hãy tin ta, cho ta chút thời gian, ta nhất định sẽ giúp huynh ấy tìm được cách cai nghiện. Vô dụng thôi. Độc đã ngấm vào tận xương tủy rồi, ta sống không được bao lâu nữa. Lão Bằng, Lão Khả, sau khi ta đi, các người nhất định phải giúp ta chăm sóc hai đứa nhỏ. Bạch ca, huynh có lời gì muốn nhắn nhủ với hai đứa nhỏ không? Ta đã chuẩn bị sẵn rồi. Bức thư ta viết cho các con, nhất định phải chuyển giao giúp ta. Được, ta nhất định sẽ làm. Thôi, ta không còn gì để dặn dò nữa. Huynh đệ ba người chúng ta từ nhỏ cùng nhau lớn lên ở kinh thành. Ta lập gia đình sớm, các người xem ta như đại ca, nhưng ta biết những gì đại ca làm chẳng ra gì cả. Nói gì vậy? Bạch ca, chúng ta còn phân biệt gì nữa? Điều khiến ta tiếc nuối nhất bây giờ chính là chưa được thấy hai người thành gia lập thất. Đáng tiếc, ta không thể thấy được nữa rồi. Các người đi đi. Bạch ca, tại sao huynh lại làm như vậy? Ta Bạch Ngạo Long cả đời này may mắn nhất là cưới được người vợ tốt, sinh cho ta hai đứa con, tương lai thật hạnh phúc. Thôi được rồi. Các ngươi đã làm gì cha ta? Bạch Lăng, sao ngươi lại ở đây? Các ngươi đã làm gì cha ta? Còn đợi đã. Có chuyện gì vậy huynh trưởng? Lũ sát nhân các ngươi, tôi sẽ mách thúc thúc thu. Không phải như vậy đâu, cha của con. Thôi, cứ để nó làm loạn đi. Bạch ca đã có ơn với chúng ta, bất luận như thế nào cũng phải bảo vệ thanh danh cho huynh ấy. Ngươi muốn làm gì? Ta đã nói rồi, Bạch ca không thể mất oan uổng. Hủy hết những thứ này đi, bao gồm cả Bạch ca, Lục Bằng Phi và Khả Vân Đình, đến trước mặt ta yết kiến. Làm sao bây giờ?
Nếu các chủ biết được, biết thì biết, cùng lắm thì giảm thọ mệnh của ta. Được, ta đi cùng ngươi. Thuộc hạ bái kiến các chủ. Nghe nói hai người đã sát hại Bạch Ngạo Long. Không, không có chuyện đó. Ta nghe hai đứa nhỏ nói rồi. Nói hai người ở trong phòng của Bạch Ngạo Long. Nói đi, hai người đã làm gì? Uống rượu tán gẫu. Đúng vậy, hôm nay Bạch Ngạo Long mời chúng tôi đến Bạch gia uống rượu. Ai ngờ Bạch Ngạo Long vì tiểu lượng kém, máu dồn lên não, tức ngực mà mất. Các người chắc chắn như vậy sao? Chắc chắn. Tình huynh đệ thật sâu đậm, dám lừa gạt bổn tọa. Người đâu? Có. Mang hai đứa nhỏ này xuống. Hai người đừng tưởng ta không biết Bạch Ngạo Long đã làm những chuyện gì nhé. Ngài đã biết rồi sao? Bạch Ngạo Long đó đã bị tố cáo từ lâu rồi. Hắn ta tàng trữ cốt độc tán, nghiện ngập, không thể cứu chữa được nữa. Thì ra các chủ đã biết chuyện này từ lâu rồi. Ta vốn định tha cho hắn một mạng, để hắn tự sinh tự diệt, nhưng không ngờ hôm nay hắn lại quyết tâm như vậy. Các chủ thuộc hạ không cố ý lừa gạt, chỉ là không nỡ phụ tình huynh đệ. Các chủ, chúng tôi không cố ý. Nếu muốn phạt thì phạt tôi đi, không liên quan đến huynh ấy. Thôi, ta biết tình huynh đệ của các ngươi sâu đậm, ta cũng có thể châm trước, nhưng những việc làm của Bạch Ngạo Long không thể che giấu. Vậy ngài muốn làm gì? Hai đứa nhỏ đó thì cứ đưa đến viện phúc lợi cho người ta nhận nuôi đi. Đến nước này cũng chỉ có thể làm vậy. Các chủ, đây là thư Bạch Ngạo Long để lại. Trước khi đi, xin ngài cất giữ giúp. Được. Từ nay về sau, hai người hãy đến Nam Thị nhậm chức, hãy phát triển kinh tế Nam Thị thật tốt, giúp đỡ Giang Thần các ta một tay. Vâng. Đây chính là sự thật năm xưa. Không thể nào, cha ta không thể làm như vậy. Nhất định là các ngươi đang bịa đặt dối gạt ta. Bạch Thanh, năm đó cha ngươi uống thuốc độc tự kết liễu, thật sự không liên quan đến chúng ta. Bạch Thanh, ta biết ngươi hận chúng ta, nhưng mong ngươi trước khi hận chúng ta, hãy xem bức thư này, được không? Bức thư này chẳng lẽ bức thư này là lúc sau khi Thu Vân Giang rời đi, ta phát hiện trong hành lý của hắn. Năm đó Giang Thần các bại trận, hắn vì bảo vệ ta và các con và chuyển đến khu Nam Thị, sống ở khu nhà ổ chuột. Trong khoảng thời gian này, chúng ta cũng bị đe dọa. Còn ca ca ngươi thì sao? Ca ca năm đó vì sinh kế buộc phải gia nhập cốt độc giáo, không ngờ lại nhiễm cốt độc. Vào ngày sinh nhật của ta đã rời xa ta. Cái gì? Ca ca ngươi đã mất rồi sao? Ca ca để lại cho ta một bức thư, trên đó nói sự ra đi của cha ta là do các ngươi gây ra. Vì vậy ta từng bước một đi đến ngày hôm nay, chính là để báo thù cho ca ca, báo thù cho cha. Thật đáng tiếc, Lục Bằng Phi đã ngỏm rồi, chỉ còn lại ngươi. Các ngươi đều là hung thủ sát hại cha và ca ca ta. Ta muốn các ngươi cùng xuống đó nhận tội với bọn họ. Bạch Thanh, ngươi tự mình xem thư cha ngươi viết đi, là ngươi sẽ biết tất cả sự thật. Ta không xem. Đây chắc chắn là do các ngươi ngụy tạo chứng cứ, muốn lừa gạt ta, các con của ta. Khi các con thấy bức thư này thì cha chắc đã đi đến một nơi rất xa rồi. Cha nhất thời hồ đồ, lại có liên hệ với cốt độc giáo. Không ngờ bản thân lại thua chính ý chí của mình. Ta giao phó các con cho hai vị thúc thúc, họ nhất định sẽ đối xử tốt với các con. Đừng trách cha, cha chỉ là đi chuộc tội thôi. Các con của ta dù thế nào đi nữa, cha mong các con mạnh khỏe trưởng thành. Không thể nào, các ngươi đang gạt ta. Chuyện này tuyệt đối không thể là do cha ta viết. Nếu ngươi không tin thì tự mình xem gia ấn. Gia ấn không thể sai được. Thanh bạch từ là bảo vật cha ngươi yêu thích nhất. Hắn xem đây là gia ấn, chính là để răn dạy hậu nhân sống trong sạch, làm quan ngay thẳng. Bạch Thanh, trong sạch. Giờ thì cô nên tin bức thư này là tuyệt bút của cha cô rồi chứ?
Năm đó, tôi và Kaka ở cô nhi viện cứ ngỡ sẽ gặp được một gia đình tốt. Không ngờ viện trưởng này hắn chính là một ác quỷ. Kaka, sao huynh lại tới đây? Muội có được ăn kẹo mút không? Muội mau về thu dọn đồ đạc. Chúng ta rời khỏi đây. Đi đâu? Đi lang thang. Năm đó tôi và Kaka từ cô nhi viện trốn tới Nam Thị ăn xin. Hết tiền thì chúng tôi nhặt ve chai bán lấy tiền. Nhưng cuối cùng thân thể tôi không chống đỡ nổi, luôn luôn đau ốm. Kaka buộc phải gia nhập cốt độc giáo, chế tạo cốt độc bán lấy tiền. Không ngờ rằng cuối cùng lại nhiễm độc cốt tủy, rời xa tôi. Vì vậy tôi hóa thành Bạch Lang, kế thừa di nguyện của Kaka, trả thù cho Kaka và cha. Rồi sao nữa? Sau đó cô sống sót thế nào? Trên thế giới này ngoại trừ hắn ra, không ai có thể hiểu tôi. Tôi mỗi ngày đều đến nhà bọn họ, ngồi xổm trước cửa. Hắn thấy tôi cũng mỗi lần đều cho tôi vài chai nước khoáng. Tôi thật ghen tị. Tôi cũng từng là hòn ngọc quý trên tay của gia đình. Nhưng tại sao lại trở thành bộ dạng này? Rồi sao nữa? Sau đó cô sống sót thế nào? Tiểu Lục trong bụi hoa đặt cho tôi một túi chai nhựa. Tôi nghĩ chắc là tôi không xứng với họ. Tiểu Lục mà cô vừa nói chính là tôi. Cái gì? Năm đó nhà họ Lục chúng tôi vừa chuyển đến Nam Thị sinh sống. Tôi liền gặp một bé gái nhỏ đang nhặt rác. Tiểu Lục mà cô vừa nói là nhũ danh của tôi. Không thể nào. Tiểu Lục là một người rất lương thiện, không thể là loại người như anh. Sau khi tôi chuyển đi, luôn nghĩ cô sẽ ra sao, liệu có ai nhặt về nuôi không? Đợi tôi lớn lên, tôi bắt đầu tìm tung tích của cô, nhưng vẫn không có tin tức. Tôi nghĩ cô chắc đã rời khỏi Nam Thị, nên cũng không tìm nữa. Không thể nào. Các người nhất định đã thông đồng lừa tôi. Anh làm sao chứng minh anh là Tiểu Lục? Sau khi ta dọn đi, đã để lại cho ngươi một túi chai nhựa. Có một chai ta đã đựng đầy những ngôi sao giấy cùng với một tấm thiệp. Trên đó có viết: nếu cuộc sống không được như ý, hãy gấp sao giấy. Khi nào đầy một chai, ngươi có thể ước một điều ước. Chai này ta đã gấp đầy rồi. Việc ước nguyện giao lại cho ngươi. Tiểu Lục, ngươi thật sự là như ta đã nghĩ. Ngay cả ngươi cũng ghét bỏ ta dơ bẩn sao? Lũ người các ngươi, những kẻ tự cho mình là người tốt, tưởng rằng có chút tiền, có chút quyền lực là có thể làm càn làm bậy, thao túng sinh tử của người khác. Thế nào? Giờ bị ta thao túng sinh tử, cảm giác không dễ chịu lắm phải không? Bạch Thanh, hãy ra đầu thú đi. Bạch Thanh, con vẫn luôn có gia đình, chỉ là con đã quên mất nhà mình ở đâu thôi. Năm đó là thúc thúc có lỗi với con, không cứu được cha con. Thúc thúc xin lỗi con. Bạch Thanh, ta thay mặt phụ thân xin lỗi ngươi. Lục gia chúng ta hoan nghênh ngươi lại làm khách. Người đâu? Đưa xuống đi. Mời tiểu thư. Thưa quý vị, giờ Bạch Lang đã bị bắt. Tôi cũng không còn mặt mũi nào tiếp tục giữ tài sản của quý vị nữa. Tôi tuyên bố toàn bộ tài sản của các công ty trực thuộc tập đoàn Thu Thị sẽ được trả lại đầy đủ. Các đại gia tộc sẽ được tái lập. Khả Tâm, Khả Tâm, sao vậy? Ta biết nàng không muốn gả cho ta. Những chuyện trước đây ta đã ép nàng làm, mong nàng thứ lỗi. Rồi sao nữa? Nếu nàng muốn ly hôn thì cứ ly hôn đi. Dù sao giữa chúng ta cũng chẳng có tình cảm gì. Không có tình cảm. Nếu không có tình cảm, tại sao khi người khác sỉ nhục ta, chàng lại bảo vệ ta? Tại sao lại cứu ta? Ta là không chịu được chuyện bất bình. Thôi được rồi Thu Thiên Nhất, ta hiểu rồi. Ý nàng là sao? Không có ý gì cả. Vậy ta đi lấy giấy đăng ký kết hôn. Lấy giấy đăng ký kết hôn làm gì? Chúng ta không phải đi ly hôn sao? Đại ca, ta là đại tiểu thư Khả gia, lời hứa đã nói ra sẽ không thay đổi. Quả nhiên, đại tiểu thư Khả gia đúng là khác biệt. Ta đã nói rồi, người ta muốn gả nhất định phải là Giang Thần đại nhân. Vậy Giang Thần đại nhân, tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Dĩ nhiên là đi chọn váy cưới rồi.